Lần đầu hát dạo và gặp bạn nam hát siêu hay. Alo, Minh Lê mọi người ơi. Mình có mic nè, chán quá, ước gì có người hát cho nghe. Ok bạn, để mình hát cho bạn nghe nha. Chẳng ở đâu xa mà cạnh anh, em là cả thế gian đây rồi. Sao ôi trời, giọng ấm quá, ước gì mình được như vậy. 10 điểm nha. Chỉ có em thôi, không cần giàu sang cũng thành một mái ấm gia đình. Người tôi yêu là cô gái tốt nhất trên trần gian. Dù trời đứng đến lúc tận thế, em bị dành hát rồi. Không đổi thay, chỉ thương u là trời, hát hay như vậy mà bị dành cũng chịu luôn. Đời này dành tất cả thanh xuân vì anh, luôn động viên theo từng bước chân. Trên đời này không còn ai để thế thay.